Cổ nhân có một câu nói rất ít người hiểu trọn vẹn, đó là nhân sinh hữu thạch, tâm tất hữu an. Đời người nếu có một viên đá thì lòng người sẽ có chỗ để yên. Ngày nay người ta tìm sự an yên trong rất nhiều thứ, tiền bạc, danh vọng, lời khen, thành tựu, nhưng càng tìm, lòng càng động. Cổ nhân thì khác, họ đặt một viên đá trong sân, trong thư phòng, bên án trà, không để khoe, không để bán, chỉ để nhìn. Nếu bạn đang xem video này, rất có thể bạn cũng đã đi đủ xa để hiểu rằng thứ khiến con người mệt mỏi không phải là thiếu, mà là quá nhiều. Và đá cạnh tự nhiên từ hàng ngàn năm trước đã được dùng để dạy con người cách quay về. Chào mừng mọi người đã đến với đá cạnh Trung Kiên. Hy vọng mọi người sẽ tiếp tục ở lại và ngắm những viên đá cạnh, ngắm những cái tác phẩm và nghe những cái câu chuyện về đá cạnh. Nếu mọi người yêu mến thì có thể cho Kiên xin một nút like, một nút subscribe để động viên Kiên. Trong thư tịch xưa, đá không bao giờ được xem là vật chết. Cổ nhân gọi đá là thạch linh, là linh khí của núi sông tụ lại. Một viên đá nằm yên, nhưng bên trong là hàng vạn năm vận động. Núi sinh ra đá, nước mài đá, gió đánh bóng đá, thời gian giữ lại phần tinh túy nhất của một viên đá. Cổ nhân nói, người tu thân nên học đá 3 điều. Thứ nhất là tĩnh, thứ hai là nhẫn và thứ ba là chân. Không phải ngẫu nhiên mà là trong vườn của bậc hiền sĩ, đá luôn được đặt trước cả hoa. Hoa đẹp nhưng bóng tàn, đá xấu nhưng bền. Có một điều rất dễ bị hiểu sai, cổ nhân không chơi đá để giải trí, họ dùng đá để soi mình. Một viên đá đặt trong sân không chỉ để ngắm mà để nhắc rằng vạn vật đều theo tự nhiên, không cưỡng cầu, nhắc rằng thứ gì đứng vững được lâu đều phải chịu đựng đủ nhiều. Người xưa uống trà nhìn đá, viết chữ nhìn đá, ngồi yên thì cũng nhìn đá. Họ không phải để nghĩ mà để tâm tự lắng. Cổ nhân rất ít hỏi đá điều gì, nhưng họ luôn nhận được câu trả lời. Khi nóng nảy, nhìn đá, biết mình động. Khi loạn tâm, nhìn đá, biết mình chưa đủ tĩnh. Khi tham cầu, nhìn đá, biết mình còn chưa hiểu đạo đủ sâu. Đá không thay đổi để chiều lòng người. Người buộc phải thay đổi cái cách nhìn. Đó chính là tu. Trong sách có ghi lại một điều rất thú vị. Người trẻ thích ngọc, người trung niên thì thích gỗ, người già thì thích đá. Ngọc đẹp vì tinh xảo, gỗ đẹp vì ấm áp, đá đẹp vì đã đi qua quá nhiều. Người từng trải càng hiểu rằng vẻ đẹp lớn nhất không nằm ở sự nổi bật mà nằm ở sự đứng vững. Đạo gia nói về vô vi, không phải là không làm gì mà là không làm trái tự nhiên. Đó chính là hình ảnh rõ ràng nhất của vô vi. Nó không cố trở nên đẹp, nó không cố trở nên hiếm, không cố trở nên có một cái giá trị. Nhưng chính vì thế, nó đã trở thành thứ không thể thay thế. Cổ nhân vì đá để học cách sống mà không gồng mình. Không có viên đá nào tự nhiên mà thành hình. Mỗi vết lõm là một va chạm, mỗi đường vân là một năm tháng. Cổ nhân nhìn đá để hiểu nhân quả, không oán trách cái vết sẹo, không tiếc nuối phần đã mất. Bởi nếu không có những điều đó, viên đá đã không là viên đá của hiện tại. Nho ra coi trọng chữ nhẫn. Nhẫn không phải chịu đựng mù, quáng mà là biết chờ đúng thời. Đá nhẫn nước, nước nhẫn đá, thời gian nhẫn cả hai. Cổ nhân dạy, con người muốn vững, trước hết phải học đứng yên. Trong thư phòng của cổ nhân, mọi thứ đều có một cái vị trí. Bàn không đặt quá cao, ghế không đặt quá mềm. Án thư quay về hướng có ánh sáng tự nhiên. Và viên đá nếu có, luôn đặt ở nơi ánh mắt có thể dừng lại bất cứ lúc nào.
không phải để ngắm nghía cho vui mà để giữ tâm. Khi viết chữ, tay dễ vội, nhìn đá, tay chậm lại. Khi đọc sách, tâm dễ chạy, nhìn đá, tâm quay về. Cổ nhân không đặt đá ở nơi trung tâm để phô bày, họ đặt đá ở nơi có thể nhìn thấy khi cần nhắc mình dừng lại. Có một câu nói trong cổ thư mà rất ít người nhắc đến, đó là tâm bất địch, thạch tất lời. Khi tâm chưa yên, sớm muộn cũng chán đá, không phải vì đá không đẹp, mà vì đá không đáp ứng được cái ham muốn của con người. Đá không mới mỗi ngày, đá không thay đổi theo ý người, đá không chiều chuộng cái cảm xúc của mình. Cổ nhân hiểu điều đó nên chỉ những người đủ chậm mới đặt đá bên mình. Thiền gia thì không dạy nhìn đá để suy nghĩ, họ dạy nhìn đá để biết mình đang nghĩ gì. Khi nhìn đá mà tâm nổi lên khen chê, biết mình còn phân biệt. Khi nhìn đá mà tâm so sánh, biết mình còn tham. Khi nhìn đá mà tâm bất an, biết mình chưa đủ tĩnh. Đá không cần sửa, người cần tự thấy mình. Đó là công phu. Trong nhân gian xưa có câu, đá quý không nằm ở chợ, không phải vì hiếm mà vì người biết, nhìn rất ít. Cổ nhân chọn đá không hỏi tên, không hỏi nguồn, không hỏi giá. Họ đặt tay lên đá, cảm khí, đó là cảm nhận. Khí thuận thì giữ, khí nghịch thì buông. Đó không phải là mê tín, đó là kinh nghiệm của những người đã sống đủ lâu để biết rằng có những thứ không thể đo bằng lời. Đá đẹp nhất không phải là đá quá kỳ lạ, cũng không phải là đá quá tròn trịa. Cổ nhân thích đá có chỗ thô, có chỗ nhẵn, có chỗ gồ, có chỗ lặng. Vì đó là trung dung, đời người cũng vậy, quá sắc thì gãy, quá trơn thì trượt. Chỉ có vừa phải mới lâu bền. Nhìn đá, cổ nhân nhắc mình đừng đi quá đà ở bất kỳ hướng nào. Trong quan niệm xưa, người giữ đá không bao giờ nói sở hữu. Họ chỉ nói tạm giữ, vì trước khi đến tay họ, đá đã tồn tại, sau khi họ rời đi, đá vẫn còn đó. Vì ý nghĩa giữa con người và vị trí rất đúng, không kiêu, không tham, không bám chấp. Đá dạy con người biết mình chỉ là một đoạn ngắn trong dòng dài của thời gian. Người xưa từng nói, quân tử như thạch, không khoe cứng, không khoe bền, chỉ đứng vững. Đá không chứng minh gì cả, nhưng ai cũng biết đó không dễ bị xô ngã. Nhưng người hiểu đạo lý cũng vậy. Không cần nói nhiều, không cần giải thích, chỉ cần sống đúng. Cổ nhân hiếm khi đặt đá trong nơi phô trương, họ đặt đá trong vườn, dưới gốc cây, gần nước, vì đá thuộc về tự nhiên. Đặt đá giữa thiên nhiên, con người học được một cái vị trí của mình, không cao hơn trời, không lớn hơn đất. Chỉ là một phần nhỏ đang sống nhờ sự dung chứa của vạn vật. Nếu bạn đang nghe đến đây, bạn đang làm điều mà cổ nhân từng làm, ngồi yên, nghe chậm, không tìm kết luận vội. Đó đã là một dạng tu, không phải có đá trong nhà mới học được điều này. Chỉ cần có một khoảnh khắc đủ tĩnh để ở lại. Khi thời thế yên ổn, người ta còn đủ nhàn để ngắm hoa, nghe nhạc. Nhưng khi loạn thế, thứ còn lại bên con người thường rất ít. Trong những năm tháng biến động, cổ nhân không mang theo nhiều đồ, sách cũng bỏ lại, tranh cũng bỏ lại. Nhưng có người vẫn giữ một viên đá, không phải vì đá quý, mà vì đá nhắc họ nhớ một cái điều gì là bất biến. Triều đại có thể thay, luật lệ có thể đổi, nhưng đạo lý tự nhiên thì không. Trong tư tưởng xưa, đá là thứ gần với vĩnh cửu nhất mà con người có thể chạm vào. Người xưa nhìn đá để học cách đối diện sinh tử, không vội vàng, không hoảng loạn. Đá không sợ vỡ, nó chỉ tan rã dần theo thời gian. Sinh mệnh cũng vậy, không có sự kết thúc đột ngột, chỉ là trở về hình dạng khác.
Hiểu được điều đó, con người bớt sợ hãi hơn trước những thứ mất mát. Loạn thế làm con người hoang mang vì mọi thứ đều thay đổi quá nhanh. Đá không đổi vị trí để theo một cái dòng người. Nó đứng ở một cái nơi thuộc về chính nó. Cổ nhân học được từ điều đó rất quan trọng, không phải lúc nào cũng cần chạy theo thời thế. Có những lúc đứng yên mới là cách giữ mình. Người nóng vội tìm đá đẹp, người tĩnh tìm đá thật. Kẻ nóng vội muốn đá phải gây ấn tượng ngay, phải khác, phải hiếm, phải được khen. Nhưng đá thật không vội, không làm hài lòng ai cả. Cổ nhân nói, người chưa đủ tĩnh nhìn đá thì chỉ thấy là đá. Người đủ tĩnh nhìn đá sẽ thấy chính bản thân mình ở trong đá. Đông y nói, khí loạn thì tâm loạn. Cổ nhân dùng đá như một điểm neo mỗi khi lòng rối, nhìn đá để hạ khí. Không cần cầu nguyện, không cần nghi thức, chỉ cần nhìn lâu. Đá không truyền năng lượng, nó chỉ giữ cho năng lượng không tán loạn. Có thời đá đã bị bỏ quên, có thời đá được nâng niu, nhưng đá không đổi thái độ. Cổ nhân học từ đó là một cái bài học rất là lớn. Không phải ai lúc nào cũng được trọng dụng, không phải lúc nào cũng bị lãng quên. Quan trọng là giữ được bản chất của mình trong mọi một cái hoàn cảnh, dù khó khăn, thất bại hay thành công. Nhẫn của cổ nhân không phải là nhẫn trong chốc lát, đó là nhẫn cả đời. Đá nhẫn nước mài hàng ngàn năm, người quân tử nhẫn lời đời suốt một kiếp. Không phải phản ứng vội, không oán trách sớm, không kết luận khi chưa đủ thời gian. Nhìn đá, người xưa học cách kéo dài cái chữ nhẫn. Đá không che chở con người khỏi khó khăn, nhưng nó giữ cho con người không quên mình là ai. Khi khó khăn đến, trong loạn thế, điều dễ mất nhất không phải là tài sản mà là phương hướng. Đá không chỉ hướng, nó giữ trục. Nếu bạn đang nghe đến cái đoạn này, có thể bạn cũng đang ở trong một cái giai đoạn nhiều biến động. Có thể bạn không tìm câu trả lời, bạn chỉ cần một điểm tựa. Cổ nhân từng dùng đá để làm điều đó. Bạn đang làm một cái điều tương tự, giống như cổ nhân, chỉ bằng cách ngồi lại và lắng nghe. Cổ nhân có một nhận định rất thẳng: tiền vận cầu danh, trung vận giữ thân, hậu vận giữ tâm. Ba cái câu nói đó là luôn luôn khắc cốt ghi tâm với bản thân mình. Khi còn trẻ, con người cần động; khi trung niên, con người cần vững; nhưng khi về sau, thứ cần nhất là yên. Đá cạnh tự nhiên vì thế mà càng về sau càng được trân trọng, không phải vì nó hiếm mà vì người nhìn nó đã khác đi rất nhiều. Trong sách xưa không dạy tích trữ, họ dạy buông. Người già bỏ bớt đồ đạc, bỏ bớt lời nói, bớt tranh cãi, nhưng hiếm khi bỏ viên đá. Bởi đá không chiếm chỗ trong tâm, nó chỉ chiếm chỗ trong sự hiện diện, càng ít càng rõ ràng. Cổ nhân nói, đủ là giàu, đá không nhiều, nhưng đủ để đặt ánh mắt vào mỗi ngày. Người hiếu đạo không cần quá nhiều thứ để cảm thấy trọn vẹn, họ chỉ cần một vài thứ đủ đúng. Đá là một trong số đó. Người mới chơi đá thường hỏi giá, người lâu năm thì không nhắc. Không phải vì bí mật mà vì họ đã hiểu rằng giá trị nó không nói được cái điều gì quan trọng. Không phải là cổ nhân coi cái việc khoe là bất kính với đá, bởi khoe là đặt cái tôi lên trên tự nhiên. Người hiếu đá luôn đợi đá yên. Trong đạo gia có cái khái niệm phải bổn hoàn nguyên, đó là trở về gốc. Càng sống lâu, cổ nhân càng thích những thứ gần với cái trạng thái ban đầu. Gỗ mộc, vải thô, đá tự nhiên. Không phải vì hoài cổ, mà vì đó là hình dạng ít bị con người can thiệp nhất.
Đá giúp con người nhớ rằng trước khi có danh xưng, họ chỉ là một phần của tự nhiên. Có một sự thật rõ ràng mà cổ nhân chấp nhận sớm, không có thứ gì đem theo con người mãi mãi, kể cả là đá. Nhưng trong cái giai đoạn ngắn, được gỡ cùng, nếu giữ được cái tâm ngay thì đã là đủ. Đá không phải để mang theo, đá là để nhắc nhở chúng ta mỗi ngày. Bạn không cần phải sống như người xưa, không cần bỏ phố về rừng, không cần theo nghi lễ. Chỉ cần giữ một cái khoảng chậm trong ngày, một điểm để mắt dừng, một vật không thúc giục. Đó chính là tinh thần của đá cạnh tự nhiên mà cổ nhân truyền lại. Cổ nhân không dùng đá để trốn đời, họ dùng đá để sống trong đời mà không bị cuốn đi. Bình thản không đến từ việc mọi thứ ổn định, bình thản đến từ việc tâm có chỗ đứng, đá cho điều đó. Cổ nhân ít khi kết luận điều gì một cách dứt khoát. Họ để lại hình ảnh một sân vườn, một thư phòng hay một viên đá. Vì họ hiểu rằng lời nói rồi sẽ cũ, nhưng trải nghiệm thì không. Đá nằm ở đó, không giải thích, ai đến đủ lâu, người đó tự hiểu. Có một điều rất quan trọng mà cổ nhân đã biết từ lâu, không phải mọi thứ đều cần hiểu. Đá không phải để phân tích, không phải để gọi tên, không phải để chứng minh, nó chỉ cần được đặt đúng chỗ. Con người cũng vậy, không cần phải hiểu hết bản thân để sống đúng, chỉ cần sống đủ chân thành. Cổ nhân dạy khi tâm chậm, đạo hiện, đó là một cái điều cách tự nhiên, không đáng dạy, không giảng giải, không yêu cầu. Ngồi trước đá, con người buộc phải chậm theo. Và khi chậm đủ, những điều từng bị che khuất bắt đầu hiện rõ. Nhiều người gọi đá cạnh là thú chơi, cổ nhân không gọi như vậy. Họ coi đó là một phương pháp giữ tâm, không cầu kết quả, không đặt mục tiêu, không đo lường, chỉ giữ cho tâm không tán. Không phải ai cũng cần một viên đá giống nhau. Có người tìm thấy đá trong một vật rất nhỏ, có người tìm thấy trong một khoảng lặng, có người tìm thấy trong chính công việc của họ làm mỗi ngày. Quan trọng không phải là đá, quan trọng là khả năng dừng lại. Nếu bạn đã nghe đến đây, bạn đã đi qua cùng cổ nhân, cùng với đá cạnh Trung Kiên một đoạn đường rất là dài. Đã là 18 phút, không cần ghi nhớ, không cần áp dụng ngay, chỉ cần giữ dư âm để dư âm ở lại. Cảm ơn mọi người rất là nhiều. Đá vẫn ở đó, trời vẫn đổi mùa, người vẫn sống. Không có điều gì cần thêm. Chỉ cần một khoảnh khắc đủ tĩnh để nhìn lại. Và khi bạn rời khỏi cái video này, có thể bạn sẽ không nhớ hết những gì đã nghe. Nhưng nếu lòng bạn chậm hơn một chút thì viên đá của cổ nhân đã hoàn thành việc của nó. Xin cảm ơn tất cả mọi người đã xem hết video của đá cạnh Trung Kiên. Chúc mọi người luôn luôn bình an, vui vẻ, hạnh phúc. Hẹn gặp lại mọi người ở video sau.